xin giới thiệu với mọi người, mình vừa đánh cầu lông xong ở sân cầu lông gần nhà mình nè. Sân cầu lông này nó rộng lắm, gồm 4 sân mới khai trương. Ông xã mình áo đỏ đó, 4 sân luôn nha, mới khai trương nè. Cái tấm thảm này rất là thơm luôn, quá thơm luôn. Đổ hết mồ hôi một kê, ướt hết mồ hôi một kê luôn. Sân rộng lắm, 4 sân. Bye cả nhà.